nhiều khi kiếm đâu cô tích trên đời. Thật là điều may mắn nếu như có người cầm tay bước đi đến cuối con đường, bao giờ thì sẽ tới. Dẫu anh không là chàng hoàng tử mà em đắm say, chỉ là gian đơn thôi như hình hài anh lúc này. Anh vẫn muốn quỳ gối trước nàng công chúa đêm nhớ đêm này. Điều anh muốn là luôn luôn thấy em cười, chẳng cần phải lo lắng vì anh ở đây rồi. Để anh che chở em hết quãng đường ngày sau nhé. Ngày đầu tiên cùng nhau sống suốt đời, cùng nhìn về phía trước cầm tay mãi không rời. Điều anh mong thật ra chẳng xa xôi đâu, chỉ cần ta cùng nhau đến khi bạc đầu. Dù mai sau nhiều điều làm ta lo âu. Yes I know, yes I know. Dẫu anh không là chàng hoàng tử mà em đắm say, chỉ là gian đơn thôi như hình hài anh lúc này. Anh vẫn muốn quỳ gối trước nàng công chúa đêm nhớ. Điều anh muốn là luôn thấy em cười, chẳng cần phải lo lắng vì anh ở đây rồi. Để anh che chở em hết quãng đường ngày sau nhé. Oh, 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 oh. Ngày đầu tiên cùng nhau sống suốt đời, cùng nhìn về phía trước cầm tay mãi mãi không rời. Vì là ngày đầu tiên mà ta có nhau rồi, và từ nay về sau sống chung trong một thế giới. Đời người không có quá nhiều ngày được xem là ngày đặc biệt, nhưng đặc biệt nhất vẫn là ngày cưới. Không đơn thuần là một buổi lễ long trọng mà đây còn là dấu mốc quan trọng của tình yêu. Là ngày đôi lứa yêu nhau trở thành một phần của hơi thở, một phần của gia đình, một phần trách nhiệm gắn với hai chữ yêu thương. Có lẽ ông Tơ bà Nguyệt đã khéo xe tơ kết tóc. Mũi tên của vị thần tình yêu đã nhắm trúng trái tim của hai bạn, Thùy Dương và Hoàng Hiệu. Ngay từ phút gặp gỡ, trái tim Hiệu như muốn nói một điều gì đó. Còn ánh mắt của Dương như thấy được sự bí ẩn từ trái tim Hiệu. Rồi từ đó, có những lần hẹn hò thật đặc biệt, những tình cảm mà hai người dành cho nhau, hai trái tim như cùng hòa chung một nhịp, mong rằng tình yêu của hai bạn Thùy Dương và Hoàng Hiệu sẽ được dệt thành tơ hồng, gắn kết nhân duyên trọn đời bên nhau. Dương Hiệu nên đôi vợ chồng, chúc cho hai bạn mặn nồng tình thương, thương nhau thương tới tận già, thương cho tới lúc bạc cha mái đầu. Em yêu em đó.
đắm say trong hạnh phúc là một ước mơ bao nhiêu lâu anh thầm mong. Vì mình sinh ra là dành cho nhau, tình cả thế giới chẳng có ai yêu em bằng anh. Hãy bước qua mọi buồn vui khó khăn để có nhau ngày sau. Người yêu ơi anh luôn cần em, thương em, yêu em rất nhiều. Chỉ cần thấy em trong anh hạnh phúc lắm rồi. Trên trái đất này sẽ chẳng có ai yêu em bằng anh. Vì tình yêu anh trao em lớn hơn cả đại dương. Người yêu ơi anh luôn cần em, thương em, yêu em rất nhiều. Bằng lòng với anh em sẽ có tất cả niềm vui. Hãy cứ để anh chăm sóc em như thế này nhé. Trọn đời suốt kiếp anh sẽ mãi yêu mình em, không bao giờ cách xa. Make a clap. Không mong cao sang, chỉ mong ngày kết duyên cao trầu. Mong cho mai sau ta luôn bên nhau, nghĩa vợ chồng sắc son bền lâu. Từng ngày em ngóng trông, trông ngóng đến ngày em về làm dâu má anh. Đừng buồn, đừng rầu, đừng lo, có em đây mà em hiền. Ba em không khó, anh có chi lo. Em sẽ theo anh về, vì làm dâu miền Tây quên hết nỗi lo, ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, vì làm dâu miền Tây mà em khoái anh rồi, em không lấy anh em làm sao. Anh là trai biết giường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe nè, em thương anh lắm lo mình ơi. Là duyên thôi, mình sẽ cái phận bên nhau tuổi trẻ đến già không hối hận. Anh yêu em ba chữ dễ ẹt, ai nói mà không được như anh nè. Lấy anh hôn chầu cao anh đưa tới dạm hỏi em về rồi chọn ngày lành. Xe hoa váy cưới dọn dẹp cửa nhà đón mừng cô dâu mới, nào là rượu hồng, này là nhẫn cưới, gói gọn tình mình chân thành tuổi đôi mươi. Cầm tấm thiệp hồng xe duyên kết lối, tên chúng mình có cả ngày thành đôi. Cổng cưới hoa vàng ngập tràn cho ngày cưới, chỉ chờ anh rước nàng từ Sài Thành về nhà rồi. Rộn ràng ngày thành hôn của đôi ta, cô chú bác gì sau ngày hôm nay có thêm cháu dâu luôn nha. Chần chờ làm gì chồng ơi, tới luôn anh cứ chơi hết mình, xinh quá thì có em lò. Đám cưới tưng bừng ngập tràn làng trên sông dưới vui mừng, ba má hai bên nâng ly chúc nhau vui hòa chung. Về là về bên anh, băng qua cánh đồng xanh, đồng xa chấm chứa tình em trọn một đời dành cho anh mãi. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây quên hết nỗi lo, ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây mà em khoái anh rồi, em không lấy anh em làm sao. Anh là trai biết giường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe em thương anh lắm lo mình ơi. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây quên hết nỗi lo, ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây mà em khoái anh rồi, không lấy anh em làm sao. Anh là trai đi thường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe để em thương anh lắm đó mình ơi.
gái không dừng giờ gái lớn gái chồng. Ông bà ta nói thì luôn luôn đúng chứ đâu có sai. Em ơi ngày mai theo anh về Vinh đi. Hai bàn tay trắng anh sẽ lo lắng cho em hết đời. Vì yêu em nên anh mới lo làm, vì thương em nên anh hỡ chơi bời. Về bên nhau ta xây hạnh phúc lâu dài, về bên nhau ta xây tương lai người ơi. Bây giờ miền Tây đi anh, bây giờ miền Tây nhà anh, bây giờ miền Tây mai sau anh sẽ sang giàu. Cười về trong đêm tân hôn, kiếm được thằng thú thôi ngon. Gia đình hai đứa ăn mừng chung lớn ta cùng nâng ly. Ơi hò, ơi hò, ngàn ngàn hai ly quên sẽ đưa em về. Dân chơi xứ biển em là con gái của cái vùng sông nước, cái trường lưu thủy và đại hải thủy, đường nào con cháu mình cũng có phước. Ơn trên đã tính ra trước một bước thì ngại gì đâu mà anh không rước. Cưới vợ không phải là ván mạt chuột, thằng có ba bích thằng đó đi trước. Anh có mơ đất mấy ngàn hecta, thú mua tòa nhã là trồng thảo dừa. Đợi em dưỡng ngang phải gọi là mướp mê lem mê lem. Có một vết xứ bà áo bà ba trong gió lướt trước, nhiều lúc huyết áp anh muốn suy nhược. Bà con lối sớm họ chỉ biết ước họ khen thằng này ngó bộ mà được. Ông già anh thích chơi lan đột biến, còn má của em tay chơi cá coi. Lúc ở không đánh bài tươi sắc với mấy bờ trên cô rác xin bôi. Canh chua cá lóc mà anh ăn không ngán thì em nguyện nấu cho anh cả đời. Nhưng mà lương tháng thì anh không được giấu, để em sắm vàng như vậy mới lời. Anh cũng không có chiếc G63, tài sản của anh là quay em pha. Chiều chở em đi mua cà rá ngon ngà còn hát tích tích. Tình đôi ta sẽ mấy không đợi chết. Anh chỉ muốn sau này tao có cho con một đèn.
bền vững bằng những hạt mầm thương. Khi tình thương đã đủ lớn thì mọi trở ngại sẽ không còn nữa. Vâng, kính thưa quý vị, cũng chính nhờ một chữ thương đã giúp cho đôi bạn trẻ Thùy Dương, Hoàng Hiệu từ cái duyên ban đầu gặp gỡ đã quyết định ở lại bên nhau để cùng nhau vun vén cho cuộc hôn nhân của chính mình. Vậy thì giờ đây, giây phút mong chờ nhất cũng đã đến. Xin mời quý vị hãy dành những tràng pháo tay thật nồng ấm để chào đón đôi duyên ương đẹp nhất, hạnh phúc nhất trong ngày hôn lễ hôm nay. Xin được trân trọng giới thiệu cô dâu Thùy Dương, chú rể Hoàng Hiệu. Được giới thiệu thành phần hai họ. Về phía họ nhà gái, xin được trân trọng giới thiệu và kính mời sự hiện diện của ông Nguyễn Văn Phụ là ông ngoại và bà Nguyễn Thị Cẩm Hồng là mẹ của cô dâu Thùy Dương, vinh dự là chủ hôn họ nhà gái. Đón chủ hôn họ nhà gái. Về phía họ nhà trai, xin được trân trọng giới thiệu và kính mời bà Hà Thị Như và ông Hà Văn Sơn là cô chú của chú rể Hoàng Hiệu, vinh dự là đại diện họ nhà trai ra mắt quý vị. Một lần nữa chúng ta không quên dành một tràng pháo tay thật lớn để chúc mừng và chào đón họ nhà trai. Cô dâu Thùy Dương, chú rể Hoàng Hiệu kính gửi đến toàn thể quý vị khách quý lời cảm ơn chân thành và lời chào nồng nhiệt nhất. Một họ nhà gái sẽ thay mặt hai bên gia đình có đôi lời với tất cả quý vị khách quý đang có mặt trong ngày hôn lễ rất đặc biệt hôm nay. Xin trân trọng được kính mời ông Nguyễn Văn Phụ là ông ngoại của cô dâu. Kính thưa hai họ, nhà trai nhà gái đã có mặt vào bữa nay lễ hôm nay. Tôi là ông ngoại dư chứ không phải ngoại ruột. Ông cháu ngoại con thứ ba thì hai đứa rồi đi tìm một thời gian cũng khá lâu hai đã đi quyết định cái hôn nhân để hai họ bữa nay là để ngày vui cho hai cháu thì thôi tôi cũng ngoài dư không được cầu chúc hai cháu được trăm năm hạnh phúc thôi xin hết. Xin được cảm ơn những lời phát biểu rất chân tình vừa rồi của ông ngoại cô dâu. Và tiếp theo chương trình để ghi lại những hình ảnh đẹp nhất trong ngày hôn lễ, đầu tiên xin mời cô dâu và chú rể cùng dắt tay nhau tiến đến tháp ly để đong đầy thêm yêu thương cho tình yêu của mình qua nghi thức rót rượu. Till I die, I'll be waiting till I die.
khăn cùng đương đầu, một hạnh phúc giữ gìn cho nhau. Now everything was perfect, I knew this love was worth it. Của nhà trai thì tặng cho cô dâu là một chiếc kiềng, một đôi lắc tay, một dây chuyền. Và giờ đây mời gia đình của nhà trai sẽ trao những cái trang sức cho cô dâu. Till the day I die, I'll be waiting till I hear you say I do. Something old, something new, something borrowed, something new. I'll be waiting till I hear you say I do. Chỉ cần mình cùng bên nhau, bao gian nan sẽ qua mau. Anh sẽ mãi luôn che chở em. Sập sình sập sình nghiêng nghe em đâu có khoe nhân lúc mình nhẹ giấc như là em luôn á. Bờ lo xanh mà tình em cũng xanh, anh đời có thích thì hốt em nghe nhớ anh ơi. Đứng tim là mẹ con bữa nay có chút giá mẹ ơi, về chung bóng khổ kiếm tâm hiểu mẹ con. Môi hồng cho anh mừng đất anh trong củ khoai, nắng che tay bước ra đồng mồ hôi còn ướt má hồng chưa phai. Bằng chân năm ngón xinh ngoan em đi trong nắng chang chang, anh trông sao thấy hoang mang vì thương em nhất trong cái đám trai làng. Là anh chứ không ai, chồng em trong tương lai. Mù có chính cho tới mấy mùa thì anh vẫn đi theo em hoài. Ơi em cô gái bông đào em ưng anh kết rụt hồng pháo hoa. Anh đi cùng mẹ cùng cha đưa em đi khắp miền Tây quê mình. Chúng tôi xin mời tất cả quý vị hãy đau đầy riêng của mình. Và chúng tôi mong chờ một tiếng hô thật lớn từ phía tất cả quý vị, như là lời chúc mừng cho buổi tiệc hôm nay, lời chúc phúc gửi đến chú rể hoàng hiệu cô dâu Thùy Dương. Xin mời quý vị hãy đau đầy riêng của mình. Và trước khi mời cô dâu và chú rể rời sân khấu,
ban giám đốc trung tâm phục vụ hội nghị tỉnh Long An có một phần quà dành tặng cho cô dâu và chú rể. Thay cho lời mến chúc, cô dâu Thùy Dương, chú rể Hoàng Hiệu sẽ luôn thật thấu hiểu nhau để luôn đồng hành cùng nhau trên con đường hạnh phúc gia đình. Đến đây xin gửi tặng cô dâu và chú rể trở về với vòng tay yêu thương của tất cả quý vị khách quý. Trai làng đón cô dâu về trọn tình phu thê, người khen người ngó người mê, trai tài gái sắc đẹp tình lứa đôi. Hôm nay xóm mình đông vui, bìa thư ao mới cập kê đi mừng vui. Hôm nay có đôi nàng nắm tay dịu dàng với hai cha già quý, dù quỳ pháo hoa rộn ràng múa lân sập sình nhạc tình ngày xuân. Này cô Tư anh Tám làng trên, sao cô để ảnh đợi mình quá lâu. Hôm nay chúng mình gặp nhau, tình làng nghĩa xóm họ hàng ta hết ly. Là vui ta vẫn lễ trầu cao, đeo nhẫn cưới cùng nhau ta kết duyên bền lâu. Là vui đôi ta cưới đầu xuân, không những có bìa thư thêm cái bao lì xì, nhưng mà vợ chồng mình vui hơn, chung tình một lòng giá sắt son. Rồi đây sớm hôm chung một nhà, em thương cha mẹ già, bồn bề cùng đàn con. Còn anh một nắng hai sương anh chống chèo, còn lưng anh chéo chồng. Em ơi thế nhân đành rành, nửa kia đàn bà, còn nửa đây là đàn ông. Hai bên kết duyên vợ chồng, thế gian đầy tràn ngàn lời dèm pha. Vì đâu mình có tình ta, vì đâu mình cưới mình thề bên nhau. Em ơi dấu đời bệ dâu, một lòng dung đắp trọn đời ta có nhau. Đầu xuân không những có bìa thư thêm cái bao lì xì, nhưng mà vợ chồng mình vui hơn, chung tình một lòng giá sắt son. Rồi đây sớm hôm chung một nhà, em thương cha mẹ già, bồn bề cùng đàn con. Còn anh một nắng hai sương anh chống chèo, còn lưng anh chéo chồng. Em ơi thế nhân đành rành, nửa kia đàn bà, còn nửa đây là đàn ông. Hai bên kết duyên vợ chồng, thế gian đầy tràn ngàn lời dèm pha. Vì đâu mình có tình ta, vì đâu mình cưới mình thề bên nhau. Em ơi dấu đời bệ dâu, một lòng dung đắp trọn đời ta có nhau. Em ơi dấu đời bệ dâu, một lòng dung đắp trọn đời ta có nhau.
là trời đó, đây là nơi đó sinh ra con. Bước chân bé hòa, bước đi vô nhà, dấu chân đầu tiên trên đường đời. Bye.
hai phần đây. Cầu mong sao về lễ cưới ước nguyện cả một đời là được mãi mãi gần em. Chẳng ai gọi cùng ai đến
từ ngày qua. Mọi người luôn quan tâm cho em bao điều hết tâm mơ. Vì em yêu anh, em không có tương lai. Em đi đến nơi xa, anh cũng nên và đừng không nghe nó thôi. Khi em vui hơn xa anh, anh đi như thế. Vì bàn tay xa không nói cho em, anh không sẽ đến em xin em tổ cổ đâu. Giờ anh xin anh và ai đã xin anh không sẽ đến đâu. Hãy yêu thương thì muốn không cần mãi anh đôi mà.
sao đi mang theo niềm nhớ. Chân buồn chân rối em biết đâu anh thường quay mà em không vì em không đi bên nhau. Để ngoài đi. Để ngoài đi chứ mình rồi. Coi tàu tìm về chân ga. Tôi thức giấc lóng ngóng chờ ai, mong một mai anh tới mang theo đi.